Rồi sàn kéo lên nghe nè, cũng chung với đây thì đây lại em cứ đậu đi là kéo là lên đây, còn cũng cứ chút bà xuống sâu lắm nha các bạn. Anh cắt gành cái gành ở đây thì mưa cắt khi chở cái là cái khó hết quá anh em ơi, còn chập lẻ rồi hay lắm, chín lâm rồi đó, cái hàm ló ra nhiều đó là cắt gành ở đây hay hơn các bạn. Không hồi đầu mới nghe cái gì cũng tao lộ quá không chơi đây. Đây, lấy mưa thì cắt canh ở đây nó hơi dở. Đất nông này giờ không có cái săn lúa.